Gara sửa chữa ô tô Hoàng Hải Auto xin chào tất cả mọi người. Hoàng Hải Auto tiếp tục sửa chữa và bảo dưỡng định kỳ xe ô tô Mazda 6 thay nhất động cơ, lọc nhất động cơ, vệ sinh lọc gió động cơ, lọc gió. Điều hòa, đặt lại lịch bảo dưỡng định kỳ, xúc rửa hệ thống nước mát trước khi thay thế nước làm mát mới, bảo dưỡng hệ thống phanh và thay dầu phanh và cuối cùng kiểm tổng quát khung gầm, động cơ, hộp số vỏ. Xem có gì bất thường không trước khi bàn giao xe cho khách hàng. Nếu có bất cứ thắc mắc về sửa chữa xe ô tô và nâng cấp xe ô tô hãy liên hệ đến Hoàng Hải Auto theo số điện thoại 0988 290334. Hoàng Hải Auto Car Repair Garage. Hello everyone. Hoàng Hải Auto continues to repair and periodically maintain Mazda 6 cars, change engine oil filter, clean engine air filter air conditioner, reset routine maintenance schedule, flush the cooling water system before replacing with new coolant, maintain the brake system and change brake fluid, and finally check the chassis, engine, transmission. If you have any questions about car repair and car upgrade, please contact Hoàng Hải Auto at 0988290334. Gara sửa chữa ô tô Hoàng Hải Auto cảm ơn tất cả mọi người.